Minecraft Exit là modpack cực kỳ nổi tiếng từ trước đến nay. Đây là bản modpack chuyên về phiêu lưu khám phá. Hôm nay mình sẽ sinh tồn 100 ngày bằng chế độ siêu khó. Mình sẽ phiêu lưu qua các vùng đất, đánh bại tất cả những con boss mạnh mẽ nhất và mời các bạn theo dõi hành trình của mình. Ngày đầu tiên khi vừa vào thế giới thì mình bắt gặp ngay vài chú chocobo đang đứng sau lưng. Mình muốn bắt một con nhưng giờ làm gì có yên để cưỡi đâu. Dạo quanh để lấy trái berry để ăn thì mình bắt gặp tận 2 bông hoa Hexacle Essence. Không ngờ nó lại dễ kiếm đến vậy. Sau đó mình đi chặt một ít gỗ, đào đá và đào được một ít sắt. Quay lên mặt đất để đi săn động vật tìm thức ăn thì mình lượm được vài túi gacha. Mở ra thì mình nhận được một cái rìu chiến bằng sắt, một cái khiên sắt và một cái xẻng kim cương, cũng khá là ổn để khởi đầu. Mình có tìm được chỗ của 2 dân làng, thế là mình ngủ ké lại một đêm. Cả ngày thứ hai mình chỉ đi lên quanh săn bò lấy thịt và da để làm một cái ba lô lớn trước khi mình đi xuống hang. Đến cuối ngày thì mình cũng đã chế được một cái ba lô lớn và nhận được một cái đôi giày giúp mình chạy khá nhanh, nhưng nó cực kỳ mau hư nên mình cũng chưa dùng tới. Sáng ngày 3 mình bắt đầu đi xuống hang, vừa xuống tới thì gặp một con quái trông rất là kinh dị, nhưng mà nó khá là yếu nên mình cũng dễ dàng hạ gục nó. Sau một hồi đi đào thì mình cũng được khá sắt nên mình làm luôn nguyên bộ giáp bằng sắt để khỏe hơn một xíu. Sau đó mình đi xuống sâu hơn và tìm được cực kỳ nhiều kim cương. Lúc mình đang hì hục đào thì từ đâu chui ra một con zombie cầm rìu chạy lại bổ mình một phát sắp hẹo luôn. Nó còn có chiều nhảy tỏn lại cho mình nữa chứ, xém xíu nữa thì mình đăng sức luôn rồi. Đi một xíu thì mình thấy một đám quái hình thù trông rất là kỳ dị. Mình chạy lại thử sức với bọn nó luôn. Bọn này phát nổ khi bị tiêu diệt và có cả treo tàng hình. Cả đám bọn nó đuổi mình chạy muốn xì khói, thế nên là mình cũng không đùa với bọn này nữa. Đến cuối ngày 7 thì mình cũng tìm được khá kim cương nên mình quyết định sẽ đi lên vì hang này hết chỗ để mình khám phá rồi. Trong lúc leo lên thì mình thấy một chú chó đang bị kẹt và mình đã thuần phục nó chỉ với 2 xương. Lên tới thì mình chế ngay một bộ giáp kim cương, một cái khiên kim cương. Sáng ngày 8 mình gặp được một ngôi nhà trông cũng khá hay nên mình đi tới đó thì gặp 2 anh hiệp sĩ đang đứng trước nhà nên mình tưởng đây là nhà của kẻ địch. Thế là mình đánh thử một cái và vô tình khiến chú chó của mình bị anh hiệp sĩ đánh bay màu luôn. Lát sau mình mới phát hiện đây là một quán rượu dành cho những nhà mạo hiểm, còn 2 anh hiệp sĩ lúc nãy là bảo vệ của nơi này. Ngó nghiêng một hồi thì mình thấy có một ngôi làng gần đây nên mình chạy thẳng qua đó để tìm sách, chuẩn bị làm bàn phù phép. Sáng ngày 9 mình cũng đã chế được bàn phù phép loại xịn, cái này nó ngốn kinh nghiệm dữ quá nên mình chỉ phù phép được một ít vào vũ khí và mũ. Sau đó mình tiến xuống đơn trình gần nhà để thử sức. Các tầng đầu chỉ đạt vài con quái nên mình nghĩ đơn trình này cũng khá dễ. Nhưng khi mình tiến sâu hơn thì bọn quái ùa ra đánh rớt cả cây rìu chiến mình vừa phù phép. Còn suýt nữa thì mình đăng sức luôn chứ. Hồi máu xong mình quay lại đòi cây rìu nhưng bọn nó quá đông và quá nguy hiểm nên mình cũng không tài nào nhặt lại được. Thế là sau 5 phút thì cây rìu cũng biến mất luôn. Mình cố nén lại ở đơn trình này để farm thêm kinh nghiệm. Đến ngày 12 mình quay trở lên mặt đất, sửa chữa và phù phép thêm một ít đồ. Bắt đầu ngày 3 mình quyết định thử sức với Battle Tower gần sát bên đơn trình vừa nãy. Vừa vào thì mình lập tức bị bọn quái bao vây. Rất may là giáp của mình đã khóa khỏe nên vẫn không sao. Đánh một hồi thì mình cũng lên tới đỉnh tháp và đụng độ với con boss trên đây. Con này nhìn vậy chứ nó khá dễ đánh. Mình nấp vô chỗ cầu thang là nó không thể làm được gì mình. Tiêu diệt nó xong thì tòa tháp cũng lập tức bị sập đổ nên mình vội vã phi khỏi đó luôn.
Sáng ngày 14 mình phát hiện mình nhặt được một cây rìu Master Hammer, sát thương khá là to nên mình dùng nó làm vũ khí chính luôn. Sau đó mình đi lên quanh để nhặt thêm Hexagon Essence để chuẩn bị sắp tới chế bộ giáp mạnh nhất Minecraft Hexit. Ngày 15 và ngày 16 mình tiếp tục đánh Battle Tower và phụ phép hết điểm kinh nghiệm vào cây Master Hammer. Nhưng đến giữa ngày 16 đã có một chuyện xảy ra. Lúc mình đang bị quái bao vây thì có một tia sét đánh xuống chỗ mình và tạo ra lửa xung quanh. Cùng lúc đó con mini boss cũng hút luôn cây vũ khí mình ra, khiến nó rơi vào đống lửa và thế là mất tôi cây vũ khí. Vừa cay vừa buồn nên mình bỏ đi luôn. Sang ngày 17 khi đang đi lên quanh thì mình phát hiện có một cái đấu trường, chắc chắn trong đó sẽ có boss mạnh nên mình chưa tiến vào đó vội. Mình đi xung quanh để thu thập thêm thắt diện thạch. Đến cuối ngày mình cũng đã chế được bộ giáp mạnh nhất Hexit. Sáng ngày 18 mình bắt đầu tiến vào chỗ đấu trường. Vừa vào bọn nó đã gọi hội ra đánh mình, nhưng bộ giáp của mình đã quá khỏe rồi nên bọn này chỉ là mũi. Tiến sâu vào thì mình vô tình rơi vào giữa đấu trường, cứ tưởng bọn này nhốt mình lại nhưng ai dè chỗ này là chỗ thử thách. Bấm vào cái nút này sẽ bắt đầu thử thách. Các giai đoạn thử thách này trải dài từ dễ nhất đến khó nhất. Giai đoạn đầu thì nó thả hai cha con zombie ra tấn công mình. Và giai đoạn cuối thì một anh hiệp sĩ mặc giáp kim cương và một con giống cá bạc nhưng nó lại màu xanh. Mình dùng cung bắn nó 2 phát thì nó cút luôn. Anh hiệp sĩ mình gõ vài cái anh cũng nằm. Sau khi hoàn thành toàn bộ thử thách thì nó cho mình một đống rương thưởng và bất ngờ chưa, trong đó có một cây Master Hammer mình vừa mất. Mình bắt đầu tiến lên trên để tìm con boss. Vừa lên đi một vòng thì mình gặp nó luôn. Nó là một con pháp sư triệu hồi nhưng vẫn không phải là đối thủ của mình. Đấm nhau một hồi thì nó cũng phải nằm xuống và rớt ra một cái gậy triệu hồi xương. Mình kịch thử vài lần cái nó hết độ bền rồi bể luôn. Rất may là trong rương gần đó mình lượm được một cây long shot dùng để leo lên mấy vị trí cao dễ dàng hơn. Đi lên quanh thì không còn gì nữa nên mình té khỏi đấu trường. Sẵn đó mình ghé qua múc luôn tòa tháp kế bên để kiếm thêm một ít kinh nghiệm. Ngày 20 mình chỉ đi lên quanh để sắp xếp lại đồ và nấu thêm thức ăn. Sẵn mình chế luôn 2 cái lò nung xịn để mang theo trên đường, cần gì mình đặt ra mình nấu ngay được. Ngày 21 mình tiến qua chỗ khu căn cứ của con The Butcher để mần thịt bọn nó. Ở trên tầng cao nhất mình thấy một vật thể gì đó rất là lạ. Mình chả biết dùng để làm gì nên mình dùng cuốc đập thử thì nó bể mất tiêu luôn. Mong không phải là cái gì đó quan trọng. Từ ngày 22 đến ngày 25 mình chỉ đi lên quanh đánh Battle Tower và mấy cái tháp canh. Đến cuối ngày 25 mình phát hiện bộ giáp của mình hư hết mấy món rồi và thế là mình phải mặc giáp kim cương vào lại. Sau đó trong lúc mình đang mở túi gacha thì mình nhận được một cây nấm dùng để cho Chocobo ăn, giúp nó mở khóa khả năng bay lượn. Thế là mình lập tức thuần phục một chút Chocobo để làm thú cưỡi và cho nó ăn cây nấm đó. Sang ngày 26 mình mới nhận ra mấy món kim cương mình vừa vặt vào đều có dòng mending. Thế là mình phải đi tìm thêm Hexagon Essence để làm một bộ giáp mới. Đến ngày 28 mình cũng đã đủ nguyên liệu. Mình chế luôn một cái bàn tách phù phép. Mình tách 4 món mending đó ra và ép vào bộ giáp mới. Giờ thì mình không phải lo bộ giáp mình bị hư hại nữa rồi. Sau đó mình và Chocobo tiếp tục lên đường. Thời gian còn lại trong ngày thì mình ghé đánh một tòa tháp nhện. Sáng ngày 29 trong lúc mình đang đi bắt gặp một tòa lâu đài có tận 2 con boss nên lập tức mình nhốt chú Chocobo lại và tiến vào trong. Tòa lâu đài này cực kỳ đông quá nên mình tốn rất nhiều thời gian mới có thể tới được chỗ con boss đầu tiên.
Đó vẫn là con boss pháp sư mình đã hạ gục ở chỗ đấu trường, và không mất nhiều thời gian mình đã hạ gục nó. Nhưng lần này mình nhận được một cây gậy có thể chưởng phép trông khá là xịn sò. Sau đó mình cứ đi lên quanh lâu đài để tìm con boss thứ hai mà chả thấy đâu. Sau một lúc lâu mình tìm được đường xuống chỗ con boss. Con boss này là boss nhện, nó trốn ở trong hang phía dưới lâu đài. Bảo sao nãy giờ mình tìm mãi mà chả thấy. Nó có chiêu lướt qua lướt lại, nhưng đối với mình chiêu này chỉ là mũi thôi. Vài vã là lên đường ngay. Tiêu diệt được nó thì mình cũng quay trở ra và đón chú Chocobo. Ngày tiếp theo mình tìm được một cái farmhouse nên mình sẽ kết thúc lại đây một ngày để sắp xếp lại đồ đạc và mở túi gacha. Sẵn mình chế thêm một cái ba lô để chứa giáp và công cụ. Sáng ngày 34 mình cùng Chocobo tiếp tục hành trình. Đi một đoạn mình phát hiện có một cái lâu đài khá là to nên mình nhốt Chocobo lại và đi vào trong luôn. Lâu đài này có 6 tầng, tầng dưới cùng bọn lính sẽ mặc giáp da và càng lên cao bọn nó sẽ càng mặc giáp xịn hơn. Mình đi đến đâu dọn sạch lính đến đó nên tốn khá là nhiều thời gian, gặp thêm bọn cầm chưởng hồi máu nữa chứ. Sau khi tiêu diệt hết bọn lính canh thì mình cũng tiến tới chỗ con boss, và không bất ngờ mấy vì con này vẫn là con pháp sư. Sau khi tiêu diệt được nó thì mình bắt đầu sắp xếp lại đồ và ngủ lại đây một đêm. Sáng ngày 38 mình xuống đón Chocobo và lên đường. Mình có phát hiện một cái lâu đài sập đổ và tiến vào trong xem có gì, thì đột nhiên lúc mình nhảy khỏi Chocobo thì nó biến mất tiêu luôn. Mình cực kỳ hoang mang vì sợ mất luôn bạn đồng hành. Mình liên tục đi xung quanh để tìm kiếm nhưng vẫn không thấy. Đến sáng ngày 39 thì mình phát hiện có một sợi lông Chocobo rơi ra, và những sợi lông đó chỉ rơi từ thân Chocobo ra thôi. Lập tức mình phát hiện ra đây là lỗi hình ảnh nên mình thoát thế giới ra và đăng nhập lại. Thì rất mừng là Chocobo đã xuất hiện trở lại, mình dẫn Chocobo bỏ chạy ngay và luôn, kiểu một xíu lại lỗi nữa thì toan. Đi một hồi mình thấy một ngôi nhà gạch của Dungeon nên mình quyết định thử sức với nó thêm một lần nữa. Mình nhốt Chocobo vào luôn trong nhà và sắp xếp lại đồ đạc trước khi đi xuống Dungeon. Sáng ngày 40 mình bắt đầu tiến xuống Dungeon. Mấy tầng đầu khá là dễ nên mình vượt qua không mấy khó khăn. Xuống tới tầng cuối cùng thì ôi rồi, quái đồng vải chưởng, bọn nó xuất hiện từ mọi phía và liên tục dồn mình vào nguy hiểm. Xém nữa thì mình vai màu luôn rồi. Mình chiến đấu với này suốt 3 ngày liên tiếp, quái cứ xuất hiện không ngừng nghỉ và mình nhận ra đây là Dungeon không bao giờ kết thúc. Mình cứ đánh thì quái cứ xuất hiện. Đến cuối ngày 42 mình quyết định không đánh nổi nữa nên mình bỏ ly lên luôn. Ngày 43 mình có ghé qua đánh một tòa lâu đài, thậm chí nó còn to hơn cái vừa nãy. Quái trong này cực kỳ trâu bò và khỏe hơn nữa. Nhưng những con này mình đánh qua rồi, mình quyết định chạy thẳng lên con boss luôn. Con boss vẫn là con pháp sư nhưng nó là pháp sư Lich. Nó khỏe hơn những con trước rất nhiều. Nó chịu hồi quái liên tục và nó có cái khiên bao quanh khiến mình không thể tấn công nó được. Quằn quại với nó suốt 2 ngày chờ mình phát hiện có một cái bình, khi mình đập nó ra thì nó sẽ phát nổ và khiến con boss mất khiên. Vài giây phút nó mất khiên cũng là lúc chấm hết cho nó. Mình cho nó được vài đường viền cơ bản thì nó hẹo luôn. Đồ rớt ra cũng chả có gì xịn cả. Cuối ngày 46 mình quay trở lại ngôi làng và đón chú Chocobo. Sáng ngày 47 mình và Chocobo đi tìm bọn hải tặc ngoài biển, nhưng có một chuyện không vui để xảy ra. Khi mình ngồi trên Chocobo và dùng cung ngắm và tèn ten, mũi tên nó không bay đi mà nó bay thẳng vào đầu Chocobo. Thế là bạn đồng hành của mình bay màu luôn. Quá buồn mình chạy lại bụp con quái gần đó để trả thù cho Chocobo. Thời gian còn lại của ngày 47 và cả ngày 48 mình đều chạy dọc bờ biển để tìm hải tặc. Sáng ngày 49 mình cũng đã tìm được chiếc thuyền hải tặc khá là to, vừa leo lên thì mình đụng mặt thuyền trưởng luôn. Nhưng lúc mình gần hạ gục được nó thì nó tàn hình và chạy đi đâu mất tiêu. Thế là mình phải đập tựa đề nó trước. Xuống tới dưới đáy thuyền mình phát hiện nó đang ở dưới. Thế là nó phải bại trận dưới tay mình. Đang định về lại bờ thì thấy gần đây cũng có chiếc thuyền hải tặc, và thế là thêm một thằng huyền trưởng nó lên đường. Sáng ngày 51 mình quay lại bờ và quyết định đi qua địa ngục để tìm con boss bên đó.
Vừa qua đến thì gặp ngay cái pháo đài. Mình ở lại đó để farm que bị lửa để sắp tới đi qua The End. Xong rồi mình bắt đầu đi tìm chỗ con boss. Đi lên quanh mãi đến ngày 54 mà chả thấy chỗ con boss đâu nên thôi mình bỏ về luôn. Sau khi quay về Overworld thì mình lấy que bị lửa để chế ngọc Ender và bắt đầu đi tìm cổng The End. Đến ngày 57 mình cũng tới được cổng. Do mấy công trình khác nó tràn ngang qua Stronghold nên hầu như mất hết đường đi. Mình phải mò rất lâu mới tìm được cổng. Xong rồi mình nhảy vào đánh rồng luôn. Kết quả là xém tí nữa thì hẹo. Rồng nó không khó mà mấy con Enderman xung quanh nó làm khó mình quá. Hơ luôn cả cái mũ của bộ giáp Headset. Đoạn này mình bị hết dung lượng máy tính nên phần mềm nó tự dừng mà mình không hay. Đến sau khi đánh rồng xong thì mình mới phát hiện. Ngày 59 sau khi mình đánh bại rồng xong thì mình quay về Overworld luôn mà không qua NCT để lấy cánh cứng. Vì mình thực sự không cần đến nó. Mình muốn vừa di chuyển vừa khám phá hơn là bay vèo vèo qua các vùng đất. Sau khi về Overworld rồi mình chế lại cái mũ headset và phụ phép mending cho nó. Sáng ngày 60 mình mới nhớ ra có một cái lâu đài của con rùa khổng lồ mà mình chưa đến. Nên mình xách ba lô lên và đi tìm luôn. Loay hoay mãi mới tìm thấy lâu đài của con rùa. Cái lâu đài này có 2 con boss. Con pháp sư thì canh giữ phía trên. Mình vừa vào là gặp nó luôn. Còn con rùa khổng lồ thì nằm phía dưới lòng đất. Mình chạy lòng vòng lâu đài mà chả thấy đường xuống. Thế là mình phải đào thẳng xuống luôn. Vừa xuống tới thì nó đè mình ra nó quánh. May mà giáp mình khỏe chứ không thôi là hẹo rồi. Con rùa khổng lồ này không trâu lắm nhưng cực kỳ khó đánh. Nó cứ rút vào trốn trong may rùa rồi xoay, bắn bong bóng. Loay hoay với nó suốt 2 ngày trời, thử đủ mọi cách nhưng cũng không được. Thì mình mới nhận ra là lúc nó xoay chỉ cần lấy khiên đỡ thì nó sẽ bị chón và lòi cái đầu ra. Lúc đó là lúc mình sẽ đánh nó. Thế là chỉ sau 5 lần đỡ khiên thì mình cũng tỉ nó lên dĩa. Nó rơi ra vài cái vảy rùa. Cái này dùng để đổi bộ giáp thông qua mấy ông trader ở quán rượu nhà mạo hiểm. Từ ngày 67 đến ngày 71 mình chỉ đi lên quanh đánh tháp kiếm kinh nghiệm để phù phép giáp và vũ khí, nhặt Hexacle Essence để phòng hờ hư đồ và nấu thêm thức ăn để chuẩn bị bước qua khu rừng chạng vạn. Sáng ngày 72 mình bắt đầu làm cổng sang khu rừng chạng vạn. Đây là khu rừng có rất nhiều hệ sinh thái khác nhau, đặc biệt là thời gian luôn là lúc chạng vạn tối. Thế giới này là nơi trú ngụ của rất nhiều con trùm khác nhau, từ rắn Naga, pháp sư Lick cho đến rồng ba đầu Hydra, và mình sẽ khám phá hết mọi thứ để săn lùng những con trùm tồn tại ở vùng đất này. Vừa đặt chân đến thì mình xuất hiện ngay trước khu rừng bóng tối. Đây là nơi trú ngụ của con trùm Phantom, nhưng muốn vào được hang ổ của nó thì mình phải có cái đầu của con rắn Naga. Thế là mình lập tức đi tìm long quạ, quả mọng đuốc và bụi phát sáng để làm một cái bản đồ. Bản đồ này sẽ cho mình biết những vị trí của từng con boss ở vùng đất này. Và tất nhiên con đầu tiên mình tìm sẽ là rắn Naga. Nhìn trên bản đồ thì vị trí của nó cũng khá gần nên mình phi thẳng tới đó luôn. Rắn Naga trú ngụ trong một cái khuôn viên và mình đi thẳng vào và ra tranh với nó. Với độ trâu bò và sức mạnh hiện tại của mình thì rắn Naga không phải là đối thủ. Chỉ với vài đường quyền thì nó cũng phải bại trận dưới tay mình. Chiến lợi phẩm là vài cái vảy rắn và đầu của nó. Tiếp đến là pháp sư Lick. Nó trú ngụ trong một cái lâu đài rất to, đường đi thì cực kỳ lằng nhằng. Mò mãi mà chả thấy đường lên, thế là mình dùng súng bắn móc leo thẳng lên đỉnh tháp rồi chui vào. Pháp sư Lick thì chỉ có vài chiêu cơ bản như là phân thân, dịch chuyển và bắn quả cầu lửa. Nhưng nó có một thanh giáp cực kỳ khó để phá. Mình phải canh phản đòn chuẩn xác để phá đi thanh giáp. Một khi mà nó mất đi thanh giáp đó rồi thì chỉ với 4 đập mình cũng tỉ nó lên chầu ông bà. Chiến lợi phẩm thì cũng có một cái gậy và một cái đầu. Sau khi đánh bại pháp sư Lick rồi mình tiến đến chỗ bọn Phantom. Bọn này trú ngụ trong một cái stronghold ở giữa rừng bóng tối. Khu rừng này lúc đầu bị bao quanh bởi năng lượng hắc ám, nhưng khi mình tiêu diệt được pháp sư Lick thì năng lượng nó cũng mất đi. Mình phải hiến tế một cái đầu rắn Naga thì cánh cổng mới mở ra. Đường đi dưới này như một mê cung, cực kỳ lằng nhằng. Còn có mấy con quái trông cứ dị vậy thế nào ấy. Mò mãi cũng tiến được vào chỗ bọn Phantom.
Bọn này thì cũng không khỏe lắm, có cái là bọn nó đông và cứ bye bye nên mình cũng khó tiếp cận. Đấm nhau một hồi thì mình cũng cho từng đứa phải nằm xuống. Chiến lợi phẩm rơi ra thì có cái đầu của bọn nó và vài mảnh giáp linh tinh. Trên đường đi ra thì mình đụng độ một thằng người lùn, thế éo nào mà nó nổ mắt bà cái vũ khí của mình. Cay thực sự, chắc là mình không có duyên với vũ khí mạnh rồi. Thế là mình phải lo một cái kiếm lớn ra dùng tạm rồi tiến tới chỗ của bò nắm. Ở dưới lòng đất khu đầm lầy. Dưới này như một cái mê cung, công nhận mấy ông làm map cho mod này rảnh cháy sợ luôn. Chỗ nào cũng là một cái mê cung, tốn thời gian để tìm boss ghê. Đi một hồi cũng tới được chỗ của con bò nắm Minotaur. Nó có chiêu hút trông cũng khá là căng, nhưng mà mình đổ xô nước ra cái nó phế luôn. Chỉ có thể đứng yên cho mình đánh thôi. Chi là phẩm của nó không có gì ngoài cái đầu và mấy tô súp. Nhưng khi mình ăn tô súp đấy thì mới có khả năng kháng lửa để tiến vào khu đầm lầy lửa. Đang mở rương xem có gì ngon không thì ối rồi. Mình nhận được hẳn một cây vũ khí có mấy ký tự trông rất là kỳ dị, nhưng nó có tận 30 sát thương. Khỏe vãi luôn. Bên trong rương kế tiếp thì mình nhận được một cây cung truy đuổi. Mũi tên bắn từ cây cung này ra sẽ tự động đuổi theo mục tiêu. Nhưng mình không có nhiều kinh nghiệm để phù phép cây cung này lên nên mình cũng chưa dùng tới nó. Lên tới mặt đất thì mình đớp ngay một tô súp nấm rồi tiến thẳng vào hang ổ của con rồng ba đầu Hydra. Con này cực kỳ trâu bò, mình dùng cung bắn mãi mà chả thấy tứ sát thương nào. Mãi một lúc sau mình mới nhận ra lúc nó khạc lửa thì mình tấn công nó sẽ gây được nhiều sát thương hơn. Thế là mình cứ chạy lòng vòng xung quanh để vừa đánh vừa né lửa của nó. Sau một hồi giao chiến thì nó cũng phải bại trận dưới tay mình. Thế éo nào nó chỉ rơi một cái đầu. Con này có tận 3 cái đầu cơ mà. Sau đó mình lên đường tiến đến chỗ vùng đất băng tuyết. Nơi này có một cái cung điện cực kỳ to là nơi trú ngụ của nữ hoàng băng. Nhưng nó vẫn đang bị phong ấn. Mình phải tiêu diệt con Alpha Yeti mới có thể mở phong ấn cho cung điện. Thế là mình phải đi đấm em Alpha Yeti ở gần đây nhất. Em Alpha Yeti này trông cũng khá là cute, bị mình đánh còn khóc nhè nữa chứ. Nhưng thôi rất xui cho em là gặp phải mình. Sau khi hạ gục nó xong thì phong ấn của cung điện cũng đã được gỡ bỏ. Mình tiến thẳng vào cung điện băng luôn. Lên tới đỉnh tháp mình cũng đụng độ nữ hoàng băng. Nó có mấy cục băng bảo vệ xung quanh nên cực kỳ khó đánh trúng. Nhưng mình chỉ cần đợi nó dậm xuống là nhảy vào bem nó được. Sau một hồi thì ả ta cũng phải nằm xuống, rơi ra thêm một cây cung truy đuổi và một cái đầu. Tiếp đến mình tiến qua chỗ con Ugat. Con Gat này là một con Gat khổng lồ trú ngụ trên đỉnh tòa tháp cam cam này nè. Trong tòa tháp có mấy cơ quan và cửa tự động trông cũng khá là hay ho. Chỉ cần mình nhắc vào một cái là cửa tự động mở ra. Lên tới đỉnh tháp thì con Ugat bất ngờ từ đâu xuất hiện. Nó có chiêu phóng cầu lửa và khóc liên tù tì. À, được cái mồm to nữa chứ. Nó cứ la ác ác mãi. Lúc đầu mình dùng cung bắn thì vẫn đau, mà dần thì mình bắn nó chả vào máu nữa. Thế là mình phải đi lên quanh tìm cái bẫy. Cái bẫy này phải tiêu diệt mấy con Gat nhỏ xung quanh để tích năng lượng hút con Gat to vào. Thường thì bẫy này khá là khó canh trúng, nhưng thế éo nào mình bẫy phát được luôn. Thế là nó phải đứng yên để mình dùng kiếm quánh. Vài đấm thì nó cũng lên chĩa. Với lợi phẩm thì cũng được cái đầu của nó và mấy giọt máu, nước mắt. Sau khi tiêu diệt được con Gat khổng lồ thì mình cũng tiến tới chỗ lâu đài của con boss cuối cùng. Trên đường chạy qua đó mình có ghé qua lặt cái cổ con rắn Naga để lấy lại một cái đầu mà mình vừa hiến tế lúc nãy. Đến lâu đài của con boss cuối cùng thì nó bị bao quanh bởi cơn mưa axit và hàng rào bụi gai. Mình phải đi xuống hang để tìm hạt mầm của cây đậu thần. Hạt đầu tiên mình gieo thì thế éo nào nó lại không lên đó chứ. Thế là mình phải đi xuống hang thêm một chập nữa. Dưới này bọn quái nó choảng nhau chí ché, mình phải ra tay dẹp loạn. Mang hạt thứ hai lên gieo thì cuối cùng cây đậu cũng đã lớn và cao đến tận đám mây của người khổng lồ.
Bọn người khổng lồ này trông rất là đần độn và cute y hệt mình, nhưng mình buộc phải tiêu diệt bọn nó để lấy cây cuốc khổng lồ. Sau đó mình đem cây cuốc xuống lại cái hang lúc nãy. Dưới đây thì bọn nó vẫn choảng nhau, còn bộ bọn này khóa đánh lộn ghê ta. Thế là mình phải xúc từng đứa để bọn nó bất lộn xộn lại. Rồi mình dùng cái cuốc đập khối hắc dị thạch khổng lồ. Ở trong thì có cái rương chứa cây đèn thần. Cái đèn thần này dùng để phá mấy cái bụi gai xung quanh lâu đài của boss cuối. Xong rồi thì mình xích đích chạy thẳng lên luôn. Cơn mưa axit thì cũng đã tạnh. Bên trong lâu đài thì được canh giữ bởi những người khổng lồ cute giống mình. Lên tới đỉnh lâu đài thì mình gặp được chỗ của con boss cuối, nhưng nó lại không cho mình đi vào. Loay hoay mà chả biết làm gì thì mình nhận ra mấy block dưới chân mình có thể đập được. Thế là mình đào hầm rồi chui vào luôn. Cứ tưởng con boss này dữ dằn lắm, thế éo nào nó lại là một con yêu tinh xanh trong phèn dễ sợ. Được cái nó có 400 mấy tim chứ chả có gì đặc biệt. Hốt nói xong thì mình thấy mới có ngày 96, thế là mình quyết định sẽ đích chạy về Overworld để làm một số việc. Ngày 97 mình về tới Overworld và mình muốn làm một nơi để kỷ niệm cuộc hành trình của mình. Mình chạy loanh quanh để tìm thêm nguyên liệu và Hexacle Essence. Đến ngày 99 thì mình đến một ngôi làng, chọn một căn nhà to nhất và bắt đầu trang trí lại xung quanh. Leo lên đỉnh tòa tháp và chế ra những bộ giáp còn lại của Hexit. Đặt chúng lên giá treo. Đặt những chế lệ phẩm của những con boss đã bị mình tiêu diệt ra thì cũng đã đến ngày thứ 100. Và thế là cuộc hành trình 100 ngày của mình trong Minecraft Hexit cũng đã kết thúc. Mình đã đánh bại tất cả những con boss từ Overworld cho đến khu rừng hoàng hôn. Sở hữu được 3 bộ giáp mạnh nhất của boss batch này. Nếu các bạn ủng hộ series này, mình sẽ làm tiếp 200 ngày Minecraft Hexit, khám phá thêm 21 không gian khác nhau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Đừng quên để lại một like và một đăng ký. Hẹn mọi người ở video tiếp theo. See ya!